em anh cái xe. Dạ. Học tập với vệ sinh giùm anh nha. Khoan anh ơi, mở ra coi với. Vệ sinh ở trong này hết đúng không? Cái này giùm cho em anh nha. Dạ. Rồi vậy anh cứ để xe đây để em kiểm tra nha, có gì chiều anh tới lấy nha. Ok. Dạ dạ.
gọi được rồi. Em ơi, xe xong chưa? Chỉ bị lọc bát ra để em chọn rồi. Nó bị gì vậy? Xe lại. Xong rồi đúng không? Dạ. Thử hai bên được xem. Ừ, ok rồi. Coi như cho chị Hằng. Rồi xong rồi. Cảm ơn em.